Chào buổi sáng, buổi trưa, buổi chiều và buổi tối anh em nhá. Có vẻ có một vài anh em cũng khá ngán ngẩm đống drama mà tôi đăng mấy tuần qua rồi phải không? Nên video hôm nay tôi có thể đảm bảo với anh em rằng 90% là sẽ chỉ có tin tức về game thôi. Tuy vẫn có tí để drama trong video nhưng sẽ không chiếm quá nhiều thời lượng đâu. Vậy hôm nay ta sẽ có những tin gì đây? Đầu tiên, chúng ta sẽ nói về tựa game fanmade mới của Forsaken đang viral trong khắp cộng đồng. Tiếp theo sẽ là về skin dì dân của Tu Tam. Tiếp đó sẽ là tin về một killer concept cũ của Forsaken đã bị lãng quên. Tin cuối sẽ là về bộ kỹ năng combo trên không vô cùng bá đạo đã bị loại bỏ của Nosferatu. Anh em đã chuẩn bị cho mình một tô cơm hay đồ ăn vặt chưa nào? Hôm nay sẽ toàn là tin thú vị mà thôi. Nên để không bỏ lỡ bất kỳ tin tức mới nào trong Forsaken thì anh em tốt nhất là nên xem đến cuối video đấy. Dù sao thì tôi sẽ rất vui nếu anh em bỏ ra vài giây thôi. Lướt xuống dưới video này để vả ngay vào nút like và nếu chưa đăng ký kênh thì vả thêm nút sub nữa. Cảm ơn anh em rất nhiều. Thôi không dài dòng nữa, ta vào nội dung chính thôi. You can't fight it, you can't breathe. You say something so loving, but now I gotta let you go. You'll be better off with someone who I don't wanna be alone. You know it hurts me too. You look so broken when you cry. One more and then I say goodbye. Đầu tiên chúng ta hãy nói về tựa game fanmade Forsaken mới đi. Nói chung thì tựa game này đang viral khắp trên Twitter. Còn lý do tại sao ấy hả? Hãy để tôi giải thích từ đầu. Chắc ai cũng đều biết về Forsaken Sandbox rồi phải không? Dù sao video trước của tôi cũng có đề cập tới mà. Nhưng đề phòng có người vẫn chưa biết về tựa game này, thì về cơ bản Forsaken Sandbox là một tựa game copy ăn theo Forsaken. Nó đã sử dụng và đánh cắp rất nhiều tài nguyên từ Forsaken và các trò chơi khác. Và cũng do thế mà Forsaken Sandbox đã bị gỡ xuống và không còn chơi được trên Roblox nữa. Và thế là những người tạo ra trò chơi đó đã bàn bạc với nhau và quyết định làm một tựa game Forsaken fanbase khác. Nhưng để không đi vào vết xe đổ trước của mình, họ đã làm tựa game mới này theo một hướng khác. Nói chung thì họ đã tuân thủ tất cả các quy tắc mà những người sở hữu Forsaken đã đặt ra cho những nhà làm game trên Roblox về việc làm một tựa game fanbase ăn theo Forsaken. Và thế là dự án Forsaken Shattered được khai sinh. Hiện tại tựa game này vẫn còn đang trong giai đoạn phát triển, tuy thế nó đã xuất hiện sẵn trên Roblox rồi, chỉ là ta vẫn chưa thể chơi được thôi. Dựa trên những gì tôi thấy cho đến giờ, thì tựa game fanmade Forsaken mới này có vẻ vẫn chưa làm trái bất kỳ quy tắc nào của Forsaken mà tôi đã đề cập ban nãy. Vậy chính xác thì họ đã làm như thế nào nhờ? Chắc anh em cũng tò mò phải không? Về cơ bản thì các dev của Forsaken Shattered đã thiết kế lại hoàn toàn 90% các nhân vật mà họ đã lấy từ bên Forsaken gốc. Hãy lấy nhân vật này làm ví dụ nha. Đây là một nhân vật mà đội dev Forsaken Shattered đã thiết kế lại để không bị Forsaken gốc gõ gậy. Và theo những gì tôi biết thì Chu Tam chính là nguyên bản của nhân vật này. Bộ xương khô này có tên là Koza và họ đã lấy cảm hứng thiết kế ra nó từ gói Coblox gì đó trên Roblox. Dựa trên ngoại hình, ta có thể nói là nó chả giống Chu Tam ở điểm nào cả. Và đó chính là điểm mấu chốt. Đây chính là cách mà họ tránh bị bên Forsaken gốc gõ gậy. Đội dev của Forsaken Shattered đang cố gắng làm cho các nhân vật họ lấy từ bên Forsaken gốc trông khác biệt hoàn toàn so với nguyên bản. Và có vẻ như việc này đang hoạt động khá tốt. Tôi khá chắc là họ cũng sẽ làm lại một số kỹ năng luôn. Chứ tôi không biết cái bộ xương khô này móc đâu ra con dao để đâm killer như Chu Tam bên Forsaken gốc cả. Mọi người nhìn chung đều đang khá thích cách mà đội dev của Forsaken Shattered làm để tránh lặp lại trường hợp như tựa game cũ của mình là Forsaken Sandbox. Và nói chung nếu họ duy trì được độ yêu thích này, thì có khi họ sẽ tạo ra được tựa game fanmade Forsaken thành công nhất từ trước đến nay, mà vẫn tuân thủ tất cả những quy tắc mà Basil đã đặt ra. Những gì đội dev Forsaken Shattered đang làm, về cơ bản giống y hệt giải pháp mà Hitoko đã nói đến vài tuần trước để thoát khỏi sâu. Tóm gọn lại là, Hitoko đã nói rằng Forsaken chỉ có thể thoát khỏi sâu chỉ và khi họ tạo ra được một trò chơi khác, vẫn giữ nguyên được phong cách của Forsaken gốc, và đi kèm với đó là đổi mới lại hoàn toàn đội ngũ dev, thì khi đó họ mới có thể hoàn toàn thoát khỏi sâu. Và nói chung là tôi khá hứng thú muốn xem Forsaken Shattered sẽ trông như thế nào khi nó được ra mắt. Dựa trên những gì tôi thấy trên Twitter, mọi người đều đang rất hào hứng với trò chơi mới này, không chỉ vì họ nghĩ rằng các nhân vật mới được thiết kế lại trông rất tuyệt, mà còn bởi vì đây là một trò chơi mới tương tự như Forsaken, nhưng không còn liên hệ gì với sâu nữa. Không biết anh em sao, nhưng theo trên Twitter thì lý do Forsaken Sandbox trở nên viral như thế ngay từ đầu là vì mọi người trong cộng đồng muốn chơi một tựa game nào đó khác, vẫn tương tự như Forsaken nhưng mà không cần phải ủng hộ túi tiền của sâu. Vì vậy, ngay khi nghe tin một tựa game mới sắp ra mắt sẽ đáp ứng được những tiêu chí này, điều hiển nhiên là tựa game đó sẽ nhanh chóng viral rồi. Việc phát triển của Forsaken Shattered vẫn đang diễn ra khá là thuận lợi trong mấy tuần vừa qua,
và chúng ta đã được cho thấy rất nhiều teaser và leak mới của tựa game này. Có vẻ như các dev của Forsaken Shattered đang làm việc rất chăm chỉ để đáp lại sự mong chờ của cộng đồng, và tôi thực sự rất tò mò muốn xem các dev bên Forsaken gốc sẽ phản ứng thế nào khi trò chơi này được ra mắt chính thức. Nói chung tôi không khuyên anh em nên hoàn toàn ủng hộ tựa game mới này hay gì, vì tôi biết vẫn có một số bạn không thích và vẫn không có tí thiện cảm nào với đội dev của Forsaken Sandbox cũ. Dù sao thì họ cũng chỉ toàn đi ăn cắp với copy rồi lấy về làm của mình mà. Nhưng dù thế đi nữa thì tôi chỉ muốn nói rằng việc anh em chơi hay ủng hộ Forsaken Shattered hay không đều hoàn toàn phụ thuộc vào anh em. Ai cũng nên có quan điểm riêng của mình mà, phải không? Vậy nên, nếu bạn có bất kỳ suy nghĩ hoặc ý kiến riêng nào về trò chơi mới này, hãy chia sẻ chúng dưới phần bình luận để mọi người cùng thảo luận nha. Hiện tại thì, trong khi mọi người đang hào hứng với tựa game mới, các dev và cộng tác viên bên Forsaken gốc thì lại có thái độ trái ngược. Có vài người đã bắt đầu chỉ trích và lên án Forsaken Shattered vì những gì họ đang làm hiện tại, và điều này đã gây ra một chút drama trên Twitter vài tuần trước. Cụ thể như sau, các cổ bóc, một cộng tác viên bên Forsaken, đã đăng một bài viết trên Twitter để thảo luận về Forsaken Shattered, và anh ấy đã bày tỏ một vài suy nghĩ của mình về trò chơi và những gì đội dev Forsaken Shattered đang làm, nhưng đa số là khiển trách. Các cổ bóc về cơ bản nói rằng anh không thích việc Forsaken Shattered cứ cố gắng sao chép phong cách của Forsaken để mang về tựa game của mình. Đồng thời anh còn lập luận rằng một đội ngũ dev tài năng thì sẽ không cố copy những thứ vốn đã có sẵn để làm game, mà thay vào đó anh khuyến khích những nhà làm game tương lai hãy tạo ra một trò chơi hoàn toàn từ con số 0, giống như những gì mà đội dev Forsaken đã làm. Bài đăng này đặc biệt gây tranh cãi và nó đã khiến rất nhiều người tức giận. Khá là trớ trêu vì drama đầu tiên mà Forsaken Shattered dính phải lại không đến từ bản thân trò chơi, mà là do các dev và cộng tác viên của bên Forsaken gốc khơi mào lên khi họ quyết định chỉ trích tựa game này và ghét bỏ nó công khai. Tôi thấy hiện tại đang có khá nhiều người chán ghét các dev vì đã chỉ trích Forsaken Shattered như thế, và điều này đã góp phần khiến các dev Forsaken trông mắt cộng đồng còn tệ hơn nữa sau drama về cái sơ. Mọi chuyện còn tồi tệ hơn khi có thông tin rằng một trong những màn hợp tác collab sắp tới của Forsaken Shattered đã bị hoãn lại, và mọi người trong cộng đồng ngay lập tức đi đến kết luận rằng lý do nó bị hoãn là vì các dev bên Forsaken gốc đã gây áp lực để hủy bỏ màn collab đó. Tôi không biết liệu điều này có thực sự đúng hay không, nhưng mọi người đã vội kết luận như vậy và đổ thêm ánh nhìn xấu về phía các dev rồi. Tình hình có vẻ không được ổn áp lắm cho sự uy tín của các dev Forsaken. Hiện tại mọi thứ khá hỗn độn và có quá nhiều tranh cãi về vấn đề này. Mặc dù các cổ bóc đã lên tiếng và đưa ra phản hồi về những lời chỉ trích mà anh ấy dành cho Forsaken Shattered, nói thẳng ra ở đây là lên bài xin lỗi ấy, thì vẫn có một số người vẫn giữ nguyên lập trường hiện tại là đội dev bên Forsaken đang trở thành kẻ xấu, vì bản thân có danh tiếng mà bắt nạt một tựa game còn chưa được phát hành. Dù sao đi nữa thì drama tóm gọn lại chỉ có thế thôi. Anh em có ý kiến gì, ai sai ai đúng thì bình luận để mình đọc nữa nha. Tôi cũng khá tò mò không biết anh em nghĩ gì về chuyện này. Tiếp theo, ta sẽ cùng bàn về skin dì dân cho Chu Tam. Cho những ai chưa biết, skin dì dân Chu Tam là một skin trong cửa hàng game, được phát hành trong bản cập nhật Nốt Phe Gia Tu vừa qua, nhưng thật không may là nó đã bị gỡ khỏi game ngay lập tức sau khi bản cập nhật được phát hành. Cho ai thắc mắc thì đây là thiết kế của skin, và dựa trên những gì tôi nghe được, nó dường như dựa trên avatar của một ai đó cũng khá nổi tiếng trên Roblox. Skin dì dân đã bị tạm thời gỡ bỏ khỏi game vì chủ sở hữu của skin, cũng tên là dì dân luôn, đã hiểu lầm rằng skin của mình sẽ được ra mắt ở bản cập nhật sau cơ. Nhưng cập nhật sau hay cập nhật này thì có khác biệt gì chứ? Chắc anh em đang khá khó hiểu điều này phải không? Để mình giải thích, dì dân nói rằng anh không thoải mái khi skin của mình làm ra được phát hành trong game với tình trạng đầy drama như hiện tại. Nhưng anh cũng đề cập rằng skin dì dân Chu Tam sẽ sớm quay trở lại trong một bản cập nhật tương lai sắp tới, ít nhất là đến khi đống drama lắng xuống. Ta chỉ có thể hy vọng điều này sẽ sớm trở thành hiện thực mà thôi. Mong rằng thông tin này sẽ hữu ích cho những ai đang thắc mắc về skin dì dân cho Chu Tam biến đâu mất rồi. Hãy nhớ rằng skin này không bị loại bỏ hoàn toàn, nó chỉ đang bị tạm hoãn trong thời điểm hiện tại. Tiếp đến với tin tiếp theo thôi. Gần đây, Alex, một trong những dev chính của Forsaken, đã đăng một bài viết khá thú vị và ngay lập tức thu hút sự chú ý của nhiều người trong cộng đồng. Alex đã đăng lại một bài viết về skin concept của Chan, tên là Faye Chan. Nếu anh em không biết thì skin concept này được lấy cảm hứng từ một tựa game tên là Faye. Về cơ bản tựa game này là một game kinh dị về một linh mục chiến đấu với quỷ dữ. Alex trong bài đăng lại đó đã nói rằng skin concept này làm anh nhớ đến một killer đã bị lãng quên tên là Michael David, một killer đã từng được lên kế hoạch phát triển từ thời kỳ sơ khai của Forsaken.
Thuở bấy giờ Forsaken vẫn còn mang tên là Damnation. Về cơ bản thì, Michael David mà Alex đề cập tới là một trong những nhân vật phản diện trong tựa game Fate mà tôi vừa nói ban nãy. Trong Fate, Michael David là một cậu bé bị quỷ ám. Tôi sẽ không đề cập quá sâu về cốt truyện game. Ai có hứng thú thì có thể tự tìm hiểu nha. Sau khi đăng bài viết đó, Alex còn nói thêm rằng anh ấy sẽ cố gắng tìm lại mô đồ cũ của Killer chưa từng bao giờ được hoàn thiện này. Và thật bất ngờ, không lâu sau đó, anh ấy đã thực sự tìm thấy nó và đăng lên cho mọi người cùng xem. Rõ ràng là mô đồ này đang ở giai đoạn phát triển cực kỳ sơ khai và còn lâu mới hoàn thiện, nhưng ngay cả ở dạng thô sơ như thế, trông nó vẫn thực sự đáng sợ. Nụ cười rộng ngoác tới mang tai, đôi mắt kỳ dị, đi kèm với đó là một cảm giác vừa ớn lạnh vừa không tự nhiên. Nói chung thì, mô đồ này đã được thiết kế vô cùng hợp lý cho Forsaken lúc bấy giờ, bởi vì trong những ngày đầu của Forsaken hay còn được gọi là Damnation, các dev muốn mang đến một phong cách vừa đen tối vừa kinh dị cho tựa game của mình. Và mô đồ này hoàn toàn phù hợp với phong cách lúc đó, nó mang lại cảm giác đáng sợ hơn nhiều so với các thiết kế killer mà ta có ở Forsaken ngày nay. Về việc Michael David từng được lên kế hoạch để thêm vào game cũng không có gì bất ngờ lắm. Forsaken trong giai đoạn đầu có rất nhiều nhân vật độc đáo được lên ý tưởng và phát triển. Chúng ta từng có những nhân vật như 2011X, Cornelius và cung Killer được phát triển và dự định đưa vào game. Đội dev những ngày sơ khai rõ ràng đã thử nghiệm rất nhiều chủ đề kinh dị khác nhau trước khi Forsaken tìm được màu sắc của riêng mình. Nếu xét với Forsaken ngày nay, thì tôi nghĩ Michael David sẽ là một sự lựa chọn khá kỳ quặc để đưa vào game như một killer. Thằng nhóc quỷ ám này không thực sự có nhiều liên hệ với lịch sử của Roblox cho lắm. Theo ý kiến cá nhân của tôi, thì thiết kế và chủ đề của Michael David sẽ phù hợp hơn nếu nó được mang vào những tựa game mang phong cách như Killer Chechu. Dù sao thì, cũng khá là thú vị khi ta được thấy mô đồ của những killer đã bị lãng quên kiểu như thế này. Tôi khá là tò mò không biết Forsaken sẽ ra sao nếu đội dev vẫn giữ nguyên hướng đi ban đầu là tập trung vào yếu tố kinh dị hơn. Cuối cùng là tin thú vị nhất trong video này. Chúng ta sẽ nói về bộ kỹ năng combo trên không đã bị hủy bỏ của Nosferatu. Gần đây, Vết, người dev đã rời khỏi Forsaken do drama ấy, đã đăng một bài đăng cho ta thấy animation cho bộ kỹ năng cũ đã bị hủy của Nosferatu. Theo như anh ấy nói thì, Nosferatu ban đầu được thiết kế xoay quanh một lối chơi khá là độc lạ chưa từng có trong game. Lối chơi cũ của hắn chủ yếu sẽ là cô lập Survivor rồi sau đó dùng combo trên không để kết liễu con mồi. Một ý tưởng thực sự khá là đột phá và mới lạ. Đặc biệt là vì hiện tại chúng ta không có một nhân vật nào trong Forsaken có khả năng chiến đấu trên không trung. Không lâu sau bài đăng đó, các cổ bóc đã đăng tải một vài cảnh quay gameplay thực tế của bộ kỹ năng đã bị hủy này. Và từ những gì tôi thấy, thì nó trông đỉnh vãi. Một trong những kỹ năng chính trong bộ kỹ năng này được gọi là Midnight Ascent, cho phép Nosferatu bay lên trời. Một khi hắn vào trạng thái bay này, Nosferatu sẽ có nguyên một bộ kỹ năng mới. Khi ở trên không, đòn đánh thường của hắn biến thành một cú lao nhanh về phía trước gây 10 sát thương và có thời gian hồi chiêu khá ngắn, cực kỳ hoàn hảo để tạo ra một chuỗi combo trên không trung. Hắn cũng có một chiêu được gọi là tờ rút Harpoon, hoạt động như một viên đạn, cơ chế tương tự như kỹ năng Nova của Noli vậy. Nói chung là một kỹ năng tầm xa thôi, không gì đặc biệt lắm. Kỹ năng cuối cùng tên Bloodbath. Chiêu thức này giúp hắn lao thẳng xuống mặt đất và kéo Survivor chúng phải về phía của mình. Bộ kỹ năng khi hắn ở dạng không bay cũng thú vị không kém. Khi ở dưới đất, đòn đánh thường của Nosferatu sẽ gây ra 20 sát thương, khá là yếu. Tiếp đó là một kỹ năng có tên gọi là Immobilizing Gen. Chiêu này sẽ hất tung cả Nosferatu và Survivor lên không trung, có thể dùng để kết hợp với những chiêu thức khác để tạo ra một chuỗi combo. Những chiêu còn lại thì cũng không có quá khác biệt gì lắm so với phiên bản hiện tại mà chúng ta đang có. Khá đáng tiếc là đội dev đã hủy bỏ toàn bộ kỹ năng độc lạ này chỉ sau khoảng 2 ngày mở bàn chơi thử, và sau đó như ta đã biết nó đã được thay thế bằng phiên bản Nosferatu mà chúng ta có bây giờ. Theo tôi nghĩ lý do chính ở đây là do các dev game đã phải chịu quá nhiều áp lực khi phải hoàn thiện hắn kịp thời hạn là ngày 28, và với một bộ kỹ năng trên không phức tạp như thế, thì sẽ phải tốn rất nhiều thời gian hơn để cân bằng và tinh chỉnh một cách hợp lý. Rất nhiều người chơi trong cộng đồng đã vô cùng thất vọng vì bộ kỹ năng này bị hủy, vì đơn giản là bộ kỹ năng này mới lạ và sáng tạo hơn rất nhiều với phiên bản Nosferatu ta có hiện tại. Mặt khác, một số người tin rằng một killer có thể tạo một chuỗi combo trên không như thế có thể sẽ quá mất cân bằng và gây ức chế nếu gặp phải. Còn anh em thích phiên bản cũ hay hiện tại hơn? Hãy bình luận để mình biết cảm nghĩ nha. Và đó là toàn bộ tin cho ngày hôm nay rồi. Giờ ta tới với chuyên mục bạn bình luận hay bạn lên TV thôi. Đây là toàn bộ những comment nhiều like và đáng chú ý ở video trước. Cảm ơn anh em một lần nữa vì đã hưởng ứng của chuyên mục ngẫu hứng này của mình nha. Vậy chủ đề của video hôm nay là nếu Forsaken vẫn đi theo hướng đen tối và kinh dị như thời kỳ sơ khai, thì bạn nghĩ những killer nào sẽ phù hợp đưa vào game? Chúc anh em có một ngày tốt lành và chúc ngủ ngon.